Đoàn Chủ tịch Đại hội xin trân trọng giới thiệu và kính mời đồng chí Nguyễn Thị Kim Ngân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Quốc hội nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam thay mặt Bộ Chính trị phát biểu chỉ đạo đại hội. Xin trân trọng kính mời. Kính thưa Đoàn Chủ tịch Đại hội, kính thưa các vị đại biểu khách quý và toàn thể đại hội. Hôm nay, tôi rất vui mừng về dự Đại hội đại biểu lần thứ 15 Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh, một đảng bộ lớn có vị trí rất quan trọng trong vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc và cả nước. Thay mặt Bộ Chính trị, tôi nhiệt liệt chào mừng các vị khách quý cùng toàn thể 350 đại biểu chính thức của đại hội, những đảng viên ưu tú đại diện cho hơn 100.000 đảng viên của Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh. Qua các đồng chí, tôi xin gửi tới toàn thể cán bộ, đảng viên, sĩ quan, chiến sĩ các lực lượng vũ trang và đồng bào các dân tộc tỉnh Quảng Ninh lời thăm hỏi ân cần, lời chúc mừng tốt đẹp nhất. Chúc cho đại hội của chúng ta thành công tốt đẹp. Thưa các đồng chí, trong bối cảnh tình hình đất nước, khu vực và thế giới đang diễn biến nhanh chóng phức tạp, khó lường, nhất là đại dịch Covid-19, Đảng bộ và nhân dân các dân tộc Quảng Ninh đã phát huy truyền thống cách mạng, khai thác các tiềm năng thế mạnh, triển khai bài bản, nghiêm túc, sáng tạo các chủ trương của Đảng và Nhà nước, vững vàng vượt qua khó khăn, thách thức, đạt được những kết quả nổi bật, quan trọng trên tất cả các lĩnh vực, góp phần cùng cả nước thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội 12 của Đảng. Trong nhiệm kỳ 2016-2020, kinh tế Quảng Ninh liên tục tăng trưởng với tốc độ cao, bình quân đạt 10,7% một năm. Cơ cấu kinh tế và mô hình tăng trưởng chuyển dịch theo hướng tích cực. Dịch vụ du lịch từng bước trở thành ngành kinh tế mũi nhọn. Chất lượng tăng trưởng tiến bộ, quy mô tiềm lực của nền kinh tế tăng mạnh. Có sự hài hòa giữa phát triển kinh tế với bảo đảm an sinh xã hội, công bằng xã hội và bảo vệ môi trường. Thu nội địa luôn nằm trong top nhóm dẫn đầu cả nước. Quảng Ninh đã kiên trì chủ động và sáng tạo thực hiện 3 đột phá chiến lược có trọng tâm, trọng điểm, đạt được nhiều kết quả quan trọng. Kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội, nhất là hạ tầng giao thông, đô thị, được đầu tư tương đối đồng bộ, đã huy động được nguồn lực đầu tư theo hình thức đối tác công tư, lấy đầu tư công dẫn dắt đầu tư tư, tạo bước đột phá trong phát triển kết cấu hạ tầng kinh tế xã hội. Trọng tâm là kết cấu hạ tầng giao thông thúc đẩy liên kết vùng. Với tỷ lệ đô thị hóa cao, nguồn nhân lực có chất lượng gắn với chuyển dịch cơ cấu lao động, Quảng Ninh có tiền đề căn bản và động lực quan trọng để phấn đấu trở thành tỉnh công nghiệp phát triển hiện đại vào năm 2030. Quảng Ninh là một trong những địa phương đi đầu trong lĩnh vực cải cách hành chính, cải thiện môi trường đầu tư, kinh doanh với 3 năm liên tục từ 2017-2019 có chỉ số năng lực cạnh tranh cấp tỉnh, chỉ số cải cách hành chính, chỉ số đo lường sự hài lòng của người dân, tổ chức đối với các cơ quan hành chính nhà nước, chỉ số ứng dụng công nghệ thông tin thuộc nhóm dẫn đầu cả nước. Chủ trương phát triển kinh tế hài hòa với phát triển văn hóa xã hội, bảo đảm an sinh phúc lợi, công bằng xã hội đã giúp cho Quảng Ninh có những bước đi toàn diện và vững chắc. Tỉnh đã ban hành cơ chế chính sách ưu tiên nguồn lực lớn cho các vùng đặc biệt khó khăn, vùng đồng bào dân tộc thiểu số và các đối tượng chính sách, đối tượng yếu thế. Qua đó, từng bước thu hẹp khoảng cách giữa các địa phương, vùng miền trong tỉnh. Diện mạo, chất lượng sống ở thành thị và nông thôn được nâng lên, nhất là ở các khu vực đặc biệt khó khăn, miền núi,
biên giới, hải đảo. Thu nhập bình quân đầu người đến hết năm 2020 dự kiến đạt 6.700 đô la, gấp 2 lần bình quân chung của cả nước. Tỷ lệ hộ nghèo theo tiêu chí đa chiều chỉ còn 0,36%. Bên cạnh đó, Quảng Ninh đã chú trọng xây dựng nông thôn mới, là địa phương có xã đạt kiểu mẫu đầu tiên trong cả nước, đó là xã Việt Dân, thị xã Đông Triều, và cũng là nơi triển khai chương trình mỗi xã một sản phẩm ô cốp đầu tiên có hiệu quả, được chính phủ nhân rộng ra cả nước. Quốc phòng, an ninh, chủ quyền biên giới được giữ vững, bảo đảm vững chắc khu vực phòng thủ là phòng tuyến hợp tác cạnh tranh kinh tế quốc tế, xây dựng vùng biên giới hòa bình hữu nghị, ổn định, hợp tác và phát triển, bảo vệ chủ quyền biển đảo quốc gia, chính trị xã hội ổn định, trật tự an toàn được bảo đảm, xử lý hiệu quả những thách thức phát sinh, nhất là dịch bệnh, thiên tai. Công tác xây dựng chỉnh đốn đảng được đẩy mạnh toàn diện, liên tục, đồng bộ, quyết liệt, gắn với việc sắp xếp tổ chức bộ máy của hệ thống chính trị tinh gọn, hoạt động hiệu lực, hiệu quả. Công tác quản lý nhà nước có những chuyển biến tích cực trên tất cả các lĩnh vực. Phương thức, năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của các cấp ủy đảng, các tổ chức đảng và năng lực điều hành, quản lý của chính quyền các cấp có nhiều tiến bộ. Nhiều mô hình mới, cách làm hiệu quả được Trung ương ghi nhận và nhiều tỉnh thành tham khảo kinh nghiệm. Khối đại đoàn kết toàn dân được tăng cường, thực sự là động lực thúc đẩy cho sự phát triển toàn diện của tỉnh. Trong nhiệm kỳ, dù có sự chuyển giao thế hệ lãnh đạo, nhưng Ban chấp hành Đảng bộ tỉnh, Ban thường vụ tỉnh ủy vẫn duy trì được sự đoàn kết, phát huy sáng tạo, giúp cho tỉnh tiếp tục vững bước tiến lên. Những thành tựu đạt được trong 5 năm qua là kết tinh của quá trình nỗ lực phấn đấu bền bỉ, sáng tạo, kế thừa và phát triển của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân tỉnh Quảng Ninh. Đây là tiền đề, là nền tảng quan trọng tạo đà cho Quảng Ninh phát triển nhanh, bền vững hơn nữa, tiếp tục là một trong những cực tăng trưởng kinh tế có sức hấp dẫn, lan tỏa trong vùng kinh tế trọng điểm phía Bắc nói riêng, khu vực miền Bắc nói chung và cả nước. Thay mặt Bộ Chính trị, tôi ghi nhận, nhiệt liệt biểu dương và chúc mừng những kết quả đạt được của Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh trong nhiệm kỳ qua. Thưa toàn thể đại hội, chúng ta phấn khởi, tự hào về những thành tích đạt được, nhưng chúng ta cũng phải thẳng thắn nhìn nhận về những khó khăn yếu kém để tìm ra các giải pháp khắc phục trong thời gian tới. Trong đó, tôi xin lưu ý một số vấn đề sau đây. Tốc độ tăng trưởng kinh tế chưa tương xứng với tiềm năng của tỉnh, chuyển dịch cơ cấu nội bộ các ngành kinh tế còn chậm, chất lượng tăng trưởng và năng lực hội nhập quốc tế chưa cao. Tốc độ tăng trưởng khu vực du lịch, dịch vụ chưa đạt được mục tiêu đề ra. Phát triển kinh tế biển, công nghiệp chế biến, chế tạo còn chậm so với tiềm năng lợi thế. Thương mại biên giới còn phụ thuộc nhiều vào chính sách biên mậu của nước láng giềng và yếu tố bên ngoài. Hiệu quả của khu vực đầu tư nước ngoài thấp, thu hút vốn đầu tư trực tiếp nước ngoài FDI chưa có nhiều đột phá. Năng lực cạnh tranh của khu vực kinh tế tư nhân, nhất là các doanh nghiệp nhỏ và vừa, còn hạn chế. Sự thiếu hụt nguồn nhân lực, nhất là nhân lực chất lượng cao, đang đòi hỏi cần sớm giải quyết. Kết quả xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo ở một số địa phương, nhất là vùng đồng bào dân tộc thiểu số, chưa thực sự vững chắc. Khoảng cách giàu nghèo, chênh lệch giữa các vùng miền trong tỉnh còn lớn. Quản lý nhà nước về tài nguyên, bảo vệ môi trường, bảo tồn di sản còn gặp nhiều khó khăn. Công tác bảo đảm quốc phòng an ninh vẫn phải đối mặt với nhiều thách thức. An ninh trên một số địa bàn, lĩnh vực chưa thực sự vững chắc. Buôn lậu, gian lận thương mại, tình hình tội phạm, vi phạm pháp luật còn tiềm ẩn phức tạp.
hợp tác quốc tế trong quản lý di sản, quảng bá, xúc tiến du lịch, đầu tư, thương mại chưa tương xứng với tiềm năng. Năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của một số cấp ủy, tổ chức cơ sở đảng chưa đáp ứng được yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới, nhất là khâu tổ chức thực hiện. Công tác xây dựng đảng về tư tưởng, kiểm tra, giám sát, kỷ luật chưa thật ngang tầm nhiệm vụ, chưa đồng đều, nhất là ở cấp cơ sở. Nội dung, phương thức, tổ chức hoạt động của Mặt trận Tổ quốc và các tổ chức chính trị xã hội ở một số cơ sở chậm được đổi mới. Hoạt động giám sát, phản biện chưa thật rõ nét. Công tác lãnh đạo, chỉ đạo của một số cấp ủy và hiệu lực, hiệu quả quản lý nhà nước trên một số lĩnh vực còn hạn chế. Còn một bộ phận cán bộ công chức chưa đáp ứng được yêu cầu phát triển. Đề nghị đại hội, chúng ta cần tập trung nghiên cứu, thảo luận kỹ, phân tích thật sâu sắc nguyên nhân và xác định rõ trách nhiệm để có các giải pháp khắc phục một cách toàn diện, đồng bộ và hiệu quả hơn trong nhiệm kỳ tới. Thưa các đồng chí, trong những năm tới, dự báo tình hình thế giới và khu vực tiếp tục có những diễn biến phức tạp, khó lường. Đất nước ta đang đứng trước nhiều thời cơ thuận lợi nhưng cũng phải đối mặt với không ít khó khăn, thách thức. Tình hình đó đặt ra yêu cầu rất cao đối với Đảng, Nhà nước nói chung và đối với Đảng bộ, nhân dân, các dân tộc ở tỉnh Quảng Ninh nói riêng. Bộ Chính trị cơ bản tán thành với phương hướng nhiệm vụ trong nhiệm kỳ tới của tỉnh Quảng Ninh đã nêu trong báo cáo chính trị. Tôi cũng lưu ý thêm một số vấn đề sau đây. Thứ nhất, Quảng Ninh cần tiếp tục đổi mới mạnh mẽ tư duy, tầm nhìn chiến lược, đẩy mạnh thực thi quy hoạch phát triển các khu đột phá, cơ cấu lại nền kinh tế gắn với chuyển đổi mô hình tăng trưởng, phát triển nhanh dịch vụ và các ngành công nghiệp công nghệ cao, công nghiệp hỗ trợ có hàm lượng tri thức, giá trị gia tăng cao và nông nghiệp công nghệ cao, phát triển hệ sinh thái khởi nghiệp, giải quyết đồng bộ hiệu quả các mối quan hệ, bảo đảm hài hòa giữa tăng trưởng kinh tế với phát triển văn hóa, xã hội, giáo dục, thực hiện tiến bộ công bằng xã hội và giải quyết tốt những vấn đề xã hội phát sinh, bảo vệ tài nguyên môi trường. Khơi dậy và phát huy tối đa các tiềm năng lợi thế riêng có của Quảng Ninh để tạo động lực mới cho tăng trưởng, thúc đẩy khởi nghiệp, ưu tiên đổi mới sáng tạo với sự đột phá mà xung lực là khoa học công nghệ, là huy động sử dụng hợp lý, hiệu quả các nguồn lực để phát triển bền vững, tạo sự liên kết giữa các chủ thể kinh tế, các loại hình sản xuất.
sẽ bầu ra những đồng chí tiêu biểu đại diện xứng đáng cho ý chí trí tuệ của Đảng bộ để có thể tham gia đóng góp vào Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng. Thưa các đồng chí, Quảng Ninh có bề dày lịch sử và truyền thống cách mạng vẻ vang. Những cống hiến của Quảng Ninh cho đất nước, cho sự nghiệp cách mạng của Đảng, của dân tộc là rất quan trọng. Đảng, nhà nước và nhân dân ta kỳ vọng Quảng Ninh sẽ tiếp tục phát triển nhanh và bền vững hơn. Tôi tin tưởng vững chắc rằng với tinh thần đoàn kết, dân chủ, kỷ cương, đổi mới, phát triển, đại hội sẽ phát huy truyền thống đoàn kết thống nhất, năng động sáng tạo, tập trung trí tuệ, tiếp tục thảo luận để có những quyết định đúng đắn, ngang tầm thời kỳ phát triển mới, xứng đáng với mong mỏi của Chủ tịch Hồ Chí Minh mà lúc sinh thời người đã đặt danh xưng Quảng Ninh và vinh dự được 9 lần đón nhận người về thăm tỉnh. Để tiếp tục xây dựng tỉnh Quảng Ninh xứng đáng là một trong những trung tâm phát triển năng động và toàn diện của phía Bắc và nước ta, cùng cả nước thực hiện thành công sự nghiệp đổi mới toàn diện vì chủ nghĩa xã hội, vì hạnh phúc của nhân dân. Một lần nữa xin chúc cho Đại hội Đảng bộ tỉnh Quảng Ninh lần thứ 15 thành công tốt đẹp. Chúc cho Đảng bộ và nhân dân tỉnh Quảng Ninh thực hiện thắng lợi nghị quyết của Đại hội nhiệm kỳ 2020-2025 và góp phần tích cực vào việc thực hiện thắng lợi nghị quyết Đại hội lần thứ 13 của Đảng. Xin chúc các đồng